Xung đột Đông Âu tiếp tục bị nhấn chìm trong hỏa lực. Không quân Ukraine tuyên bố bắn hạ hầu hết tên lửa hành trình Nga trong đêm. Bên cạnh đó, pháo tự hành Dana của Ukraine dội hỏa lực vào các vị trí quân Nga ở Avdiivka. Trong khi đó, cuộc duyệt binh kỷ niệm 78 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại của Nga đã bắt đầu, cùng với hàng loạt diễn biến đáng chú ý. Tổng thống Putin nói phương Tây đã khơi mào cuộc chiến thật sự nhằm vào Nga. Tuy nhiên, khác với mọi năm, Tổng thống Belarus không dự tiệc trưa với Tổng thống Nga ngày 9 tháng 5. Cùng lúc đó, ông Zelensky đón tiếp lãnh đạo EU, khẳng định Nga không thể kiểm soát Bakhmut trước 9 tháng 5. Ở diễn biến khác, 4.000 lính Thụy Sĩ tập trận giữa lúc tiếp tục duy trì lập trường trung lập đối với cuộc chiến ở Ukraine. Lãnh đạo các nước ASEAN đến Indonesia trước thềm hội nghị thượng đỉnh tại châu Á. Trung Quốc nói trục xuất nhà ngoại giao Canada là chính đáng và cần thiết, đồng thời cho rằng việc đột kích công ty tư vấn Capitol là nhằm bảo vệ an ninh quốc gia. Biểu tình bùng nổ khắp Pakistan sau khi cựu Thủ tướng Imran Khan bị bắt giữ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. Một đơn vị chỉ huy Ukraine hôm 9 tháng 5 đã công bố video về hoạt động của hệ thống pháo tự hành Dana khi nã đạn vào các vị trí súng cối của lực lượng Nga gần Avdiivka thuộc vùng Donetsk, miền đông Ukraine. Theo Reuters, pháo Dana được Cộng hòa Séc chuyển giao cho quân đội Kiev hồi năm 2022. Andriy, một sĩ quan cấp cao của khẩu đội, từ chối tiết lộ họ của mình, cho biết phía Nga sẽ bắn đáp trả sau khi 3 hoặc 4 quả đạn được khai hỏa. Các phóng viên của Reuters cũng đã chứng kiến màn đáp trả của lực lượng Moscow bằng đạn súng cối ở các cánh đồng gần đó. Nga đã tăng cường các cuộc tấn công nhằm phản ứng trước cuộc phản công của Ukraine sau khi chỉ chiếm được một phần nhỏ lãnh thổ từ chiến dịch mùa đông, gây ra các trận chiến trên bộ đẫm máu nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai. Trong khi đó, đài CNN đưa tin 23 trong tổng số 25 tên lửa hành trình Nga đã bị lực lượng không quân Ukraine bắn hạ trong đêm ngày 8, rạng sáng ngày 9 tháng 5. Theo Lầu Năm Góc, một tên lửa Nga cũng đã bị đánh chặn bằng hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot của Mỹ. Hiện Nga chưa lên tiếng xác nhận việc Ukraine bắn rơi 23 tên lửa hành trình trên. Mặt khác, trong thời gian qua, Ukraine đã liên tục công khai và tuyên bố đang chuẩn bị cho một cuộc phản công chống lại Nga. Ngoại trưởng Vương quốc Anh James Cleverly hôm 9 tháng 5 cho rằng chiến dịch này đã được lên kế hoạch và sẽ không phải là một bước đi mang tính quyết định. Theo ông Cleverly, mọi người không nên mong đợi một cuộc phản công giống như trong phim, bởi vì trên thực tế, thế giới thực không hoạt động như vậy. Trong khi đó, tại một cuộc họp báo chung với Ngoại trưởng Cleverly, người đồng cấp Hoa Kỳ Antony Blinken cho biết ông nghĩ rằng Ukraine có các nguồn lực cần thiết để chiếm lại lãnh thổ trong cuộc phản công tiềm tàng. Bình luận của ông Blinken được đưa ra khi Mỹ trong cùng ngày đã công bố khoản viện trợ bổ sung trị giá 1,2 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine nhằm củng cố hệ thống phòng không và duy trì nguồn cung cấp đạn dược. Cùng lúc đó, cuộc duyệt binh kỷ niệm 78 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại đã bắt đầu trên quảng trường đỏ ở thủ đô Moscow của Nga. Tổng thống Vladimir Putin ngày 9 tháng 5 nói rằng người Nga đang thể hiện tinh thần đoàn kết trong cuộc chiến thiêng liêng chống lại tập thể phương Tây ở Ukraine. Ông Putin ca ngợi lực lượng Nga ở Ukraine là anh hùng, đã và đang chiến đấu vì tương lai của đất nước, chống lại phương Tây, những người mà lãnh đạo Nga cho rằng đã lãng quên vai trò quyết định của Liên Xô để đánh bại phát xít Đức. Một cuộc chiến thật sự lại bị khơi mào nhằm chống lại tổ quốc của chúng ta, nhưng chúng ta đã chiến đấu chống lại phần tử khủng bố quốc tế. Chúng ta cũng sẽ bảo vệ người dân của Donbass và đảm bảo an ninh quốc gia. Giới tinh hoa phương Tây đang gây ra tâm lý thù ghét và chia rẽ xã hội, kích động những cuộc xung đột và lật đổ đẫm máu, gieo rắc sự thù ghét, bài Nga, chủ nghĩa dân tộc hung hăng, phá hủy các giá trị gia đình truyền thống và giá trị nhân văn. Những người tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt đang có mặt ở đây ngày hôm nay, các quân nhân chuyên nghiệp và những ai tham gia lực lượng vũ trang theo lệnh động viên một phần, lực lượng của Donetsk và Luhansk và nhiều đội quân tình nguyện, những người phục vụ trong vệ binh quốc gia Nga, Bộ Nội vụ, Cơ quan An ninh Liên bang FSB, Bộ Tình trạng khẩn cấp và các đơn vị đặc biệt. Tôi ca ngợi tất cả những ai chiến đấu vì Liên bang Nga trên chiến trường, những ai đang tham gia quân ngũ. Cuộc chiến vệ quốc vĩ đại của những anh hùng đi trước đã chứng minh không có gì vững chắc và mạnh mẽ hơn sự đoàn kết của chúng ta, không có gì trên thế giới mạnh mẽ hơn lòng yêu nước.
Ông Putin kết thúc bài phát biểu bằng lời kêu gọi mọi người đồng lòng vì nước Nga, vì lực lượng vũ trang quả cảm của chúng ta, vì chiến thắng. Những tràng vỗ tay và tiếng hát quốc ca Nga vang vọng khắp quảng trường đỏ. Đài Bắc bắn chào mừng, nhưng quy mô của buổi lễ đã giảm sau chưa đầy một tuần kể từ lúc hai UAV tấn công Điện Kremlin. Chính phủ Nga cho rằng đó là một hành động cực đoan nhằm ám sát Tổng thống Putin. Phía Kiev phủ nhận liên quan. Trong bài phát biểu, Tổng thống Putin cho rằng giới tinh hoa phương Tây muốn thống trị thế giới, phát tán tâm lý sợ Nga, bại Nga, trong khi người dân Ukraine bị bắt làm con tin bởi chế độ Kiev và tham vọng của phương Tây. Dù vậy, ông chủ Điện Kremlin cũng tri ân quân đội của Mỹ, Anh và các nước từng chiến đấu chống phát xít Đức, cũng như quân đội Trung Quốc chống lại phát xít Nhật. Liên Xô đã mất 27 triệu người trong đệ nhị thế chiến, bao gồm hàng triệu người ở Ukraine, nhưng đã giành thắng lợi trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại năm 1945. Từ tháng 2 năm ngoái, Kiev và các đồng minh cáo buộc Nga đã tấn công phi lý Ukraine. Xung đột đã bước sang tháng thứ 15 và được dự đoán khó khép lại trong năm 2023, theo Reuters. Tuy nhiên, không có một xe tăng hiện đại nào xuất hiện tại quảng trường đỏ của Moscow trong sự kiện kỷ niệm ngày chiến thắng năm nay. Đây là điều khác biệt lớn so với năm trước, khi đoàn xe tăng hiện đại đã di chuyển ngang qua Điện Kremlin. Sau bài phát biểu của Tổng thống Putin, quân đội Nga tổ chức duyệt binh với sự tham gia của hơn 10.000 binh sĩ và một số khí tài bắn lốp, nhưng không có xe tăng, pháo tự hành hay các loại chiến đấu cơ. Đây được coi là một trong những cuộc duyệt binh ngắn nhất ở Nga, chỉ kéo dài khoảng 45 phút. Theo Reuters, lễ duyệt binh 2023 đủ các nghi thức truyền thống, nhưng quy mô đã giảm. Chỉ có một chiếc xe tăng T-34 thời Liên Xô lăn bánh qua quảng trường. Màn trình diễn của các tiêm kích và trực thăng như thường lệ đã bị hủy. Một điểm khác với mọi năm, sau khi tham gia lễ duyệt binh ở quảng trường đỏ, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã không tham dự tiệc trưa do Tổng thống Nga Vladimir Putin chiêu đãi, Reuters cho hay. Tổng thống Lukashenko, một đồng minh thân thiết của ông Putin, trông có vẻ mệt mỏi và có thể thấy miếng băng trên tay phải của ông. Sự xuất hiện này của ông đã làm dấy lên những đồn đoán trên mạng về sức khỏe, dù không có dấu hiệu rõ ràng là Tổng thống Belarus không khỏe. Hình ảnh được Điện Kremlin công bố cho thấy Tổng thống Lukashenko trò chuyện với Tổng thống Putin và các tướng quân đội Nga. Sau đó họ đến mộ chiến sĩ vô danh ở cạnh quảng trường cùng với các nhà lãnh đạo của Armenia và 5 quốc gia Trung Á. Theo Reuters, một sự khác biệt hiếm thấy so với mọi năm là ông Lukashenko đã bỏ lỡ bữa trưa cấp nhà nước do Tổng thống Putin tổ chức tại Điện Kremlin với sự tham dự của các nhà lãnh đạo khác. Chính phủ Belarus không đưa ra tuyên bố nào về sức khỏe của ông Lukashenko, nhưng theo Reuters, ông chỉ xuất hiện tại 2 sự kiện công khai trong 2 tuần qua và tại một trong số đó, giọng của ông bị khàn. Nga đã sử dụng lãnh thổ Belarus làm băng đạp cho chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng Ukraine vào tháng 2 năm ngoái. Sau đó, hợp tác quân sự của Moscow và Minsk được tăng cường với nhiều cuộc tập trận chung trên đất Belarus. Tuy nhiên, ông Lukashenko khẳng định Belarus không phải là một bên trong cuộc xung đột và đã không gửi quân đến chiến đấu bên cạnh các lực lượng Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Lễ diễu hành ngày chiến thắng 9 tháng 5 cũng được tổ chức ở thành phố lịch sử Veliki Novgorod của nước Nga. Các binh sĩ mặc quân phục như trong thời đệ nhị thế chiến và cũng có sự xuất hiện của các khí tài cũ của Hồng quân Liên Xô, bao gồm màn trình diễn của máy bay tấn công mặt đất Ilyushin In-2. Máy bay trình diễn vừa qua là một chiếc từng bị bắn rơi trong đệ nhị thế chiến nhưng đã được phục hồi. Thành phố Veliki Novgorod bị phát xít Đức chiếm đóng vào đầu năm 1941. Quân Liên Xô giải phóng thành phố năm 1944. Năm nay, theo Reuters, lễ diễu hành ngày chiến thắng đã bị hủy ở một số thành phố, thị trấn gần biên giới Ukraine vì lý do an ninh. Mặt khác, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, bà Ursula von der Leyen đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Vladimir Putin tại Kiev hôm 9 tháng 5, trong khi Nga tổ chức lễ kỷ niệm ngày chiến thắng. Vấn đề thảo luận giữa bà von der Leyen và ông Zelensky tập trung về việc Ukraine hội nhập vào châu Âu và các biện pháp trừng phạt mới đối với Moscow. Tổng thống Zelensky nói trong cuộc họp báo chung với bà von der Leyen rằng Nga đã không kiểm soát được thành phố Bakhmut vào ngày 9 tháng 5. Đồng thời, ông Zelensky bày tỏ lòng biết ơn đối với châu Âu vì viện trợ quân sự giúp Ukraine chống lại quân Nga. Ông nói những nỗ lực của chúng ta vì một châu Âu thống nhất, vì an ninh và hòa bình cần phải mạnh mẽ hơn tham vọng phá hủy châu Âu của Nga. Sau cuộc hội đàm với bà von der Leyen, ông Zelensky bày tỏ rất mong đợi gói lệnh trừng phạt thứ 11 của EU. Theo ông, biện pháp này nên tỏ ra cứng rắn đối với lĩnh vực nguyên tử của Nga.
Bên cạnh đó, ông Zelensky hy vọng hội nghị thượng đỉnh của EU vào tháng 6 sẽ mang lại đánh giá tích cực về quá trình hội nhập của Ukraine với châu Âu. Bất chấp những cử chỉ thể hiện đoàn kết, ông Zelensky cũng nhân cuộc họp báo để công kích về điều mà ông nói là những hạn chế thương mại hoàn toàn không thể chấp nhận được do một số nước láng giềng của Ukraine áp đặt. Tổng thống Zelensky kêu gọi nên có các quyết định mạnh tay của châu Âu để loại bỏ hạn chế. Theo Tổng thống Zelensky, bất kỳ hạn chế xuất khẩu nào đối với chúng tôi hiện nay là hoàn toàn không thể chấp nhận bởi vì nó sẽ củng cố tiềm lực của kẻ tấn công. Vào tuần trước, Liên minh châu Âu đã đặt ra các hạn chế cho đến ngày 5 tháng 6 đối với việc nhập khẩu lúa mì, ngô, hạt cải dầu và hạt hướng dương của Ukraine sang các nước láng giềng Bulgaria, Hungary, Ba Lan, Romania và Slovakia. Nhiều quốc gia này đã bày tỏ lo ngại sâu sắc rằng ngũ cốc Ukraine sẽ làm tổn hại lợi ích của nông dân các nước Trung và Đông Âu do nông sản của Kiev có giá rẻ hơn. Mặt khác, vừa qua, Ủy ban châu Âu, cơ quan điều hành của EU, đã thực hiện một bước bất thường là thông báo công khai chuyến đi của bà von der Leyen trước một ngày. Vì lý do an ninh, các lãnh đạo nước ngoài thường giữ bí mật các chuyến thăm Ukraine. Ở diễn biến khác, theo Reuters, hôm 9 tháng 5 đưa tin, Thụy Sĩ đã tiến hành một trong những cuộc tập trận lớn nhất trong hơn 3 thập kỷ qua, mang tên Lux 23. Cuộc tập trận diễn ra khi vai trò của Thụy Sĩ trong phòng thủ châu Âu được chú trọng trong bối cảnh nước này được kêu gọi hỗ trợ Ukraine chống lại cuộc xung đột với Nga. Cuộc tập trận với sự tham gia của 4.000 binh sĩ và trải rộng trên 4 bang kéo dài trong 9 ngày. Trong cuộc tập trận, các binh sĩ đã thực hành đẩy lùi kẻ thù giả định, ném lựu đạn và bắn đạn thật khi họ thể hiện khả năng tự vệ, vốn xác định lập trường trung lập về vũ trang của nước này. Trước đó, vào ngày 4 tháng 5, một nhóm lính bộ binh, hầu hết là dân thường, đang thực hiện nghĩa vụ quân sự, đã tham gia huấn luyện tại trường bắn Les Bradiers. Nhóm binh sĩ đã từ từ đi lên một ngọn đồi, sử dụng lựu đạn khoái để che giấu chuyển động trước khi cứu người xuống bắn vào mục tiêu. Thụy Sĩ cũng khẳng định cuộc tập trận Lux 23 đã được lên kế hoạch từ năm 2021 và không phải là phản ứng với diễn biến ở Ukraine. Bình luận về một cuộc tập trận, tướng Matthias Tucher, tư lệnh quân khu 1 của Thụy Sĩ cho biết, sự sẵn sàng của các đối tác chúng tôi và sự hiểu biết của người dân về loạt cuộc tập trận đã thay đổi rất nhiều. Tất nhiên, điều này có liên quan trực tiếp đến cuộc chiến hiện nay ở Ukraine. Theo hãng tin Reuters, áp lực của quốc tế đối với Thụy Sĩ đã tăng lên nhằm chấm dứt lệnh cấm xuất khẩu vũ khí tới các vùng chiến sự. Tuy nhiên, một số phe phái chính trị lo ngại động thái này sẽ đánh dấu sự kết thúc của truyền thống chính sách đối ngoại trung lập của Thụy Sĩ. Trong khi đó, theo Reuters, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Đức Annalena Baerbock hôm 9 tháng 5 cho rằng việc Đức phụ thuộc vào năng lượng của Nga là một sai lầm. Đức đã quá phụ thuộc vào năng lượng của Nga trong một thời gian dài. Đối với mỗi mét khối khí đốt giá rẻ, chúng tôi phải trả gấp đôi, gấp 3 lần an ninh của chính mình. Bà Baerbock phát biểu tại diễn đàn điện gió ngoài khơi Baltic tại Berlin. Bên cạnh đó, theo nữ ngoại trưởng Baerbock, sản xuất năng lượng gió ngoài khơi ở biển Baltic sẽ là một cơ hội tuyệt vời cho an ninh năng lượng của khu vực trong tương lai. Được biết, Đức và Đan Mạch đang cùng hợp tác trong một dự án điện gió ngoài khơi quy mô lớn, dự kiến sẽ cung cấp năng lượng xanh cho người dân cả hai quốc gia dọc theo một đường ống hydro xuyên biên giới. Diễn đàn điện gió ngoài khơi Baltic do 10 thành viên của Hội đồng các quốc gia vùng biển Baltic, nơi Đức hiện đang giữ chức chủ tịch phối hợp tổ chức. Trong số các chủ đề được thảo luận tại diễn đàn, có sự đan xen giữa các chính sách an ninh và năng lượng, cũng như những thách thức liên quan đến việc tăng công suất năng lượng gió ngoài khơi. Hãng tin Reuters dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Uông Văn Bân, hôm 9 tháng 5 cho rằng việc trục xuất nhà ngoại giao Canada là chính đáng và cần thiết. Trước đó cùng ngày, Trung Quốc đã tuyên bố trục xuất một nhà ngoại giao Canada tại Thượng Hải trong một động thái ăn miếng trả miếng sau khi Ottawa ra thông báo trục xuất một nhà ngoại giao Trung Quốc tại Toronto. Động thái này đã làm leo thang mối quan hệ vốn đã căng thẳng giữa hai nước trong bối cảnh ngày càng có nhiều lo ngại về những ảnh hưởng của Trung Quốc tại Canada. Chính phủ Canada đã có những hành động sai trái, gây tổn hại nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp của các nhân viên ngoại giao và lãnh sự Trung Quốc. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói trong một cuộc họp báo, Canada hôm 8 tháng 5 đã trục xuất ông Zhao Wei, nhà ngoại giao Trung Quốc đang công tác tại thành phố Toronto, sau khi một báo cáo tình báo cáo buộc ông Zhao Wei đe dọa một quan chức lập pháp Canada vì đã có phát ngôn chỉ trích Bắc Kinh về cách đối xử với người thiểu số Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ. Bên cạnh đó, đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV hôm 9 tháng 5 đưa tin, chính quyền Bắc Kinh đã tiến hành một cuộc điều tra đối với công ty tư vấn Capvision Partners trong một loạt động thái kiểm soát các công ty có liên quan mà theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc là nhằm bảo vệ an ninh quốc gia.
Capvision được biết là công ty điều hành nhóm mạng chuyên gia lớn nhất của đất nước tỷ dân và có văn phòng tại 8 thành phố trên thế giới, bao gồm Thượng Hải và New York. Trong một phân đoạn dài 15 phút do đài truyền hình nhà nước CCTV vừa công bố, có cảnh các nhân viên an ninh nhà nước đột kích vào văn phòng của doanh nghiệp này. Theo luật pháp Trung Quốc, đây là một hành động thực thi pháp luật thông thường nhằm thúc đẩy sự phát triển lành mạnh của ngành công nghiệp liên quan và để bảo vệ an ninh quốc gia và lợi ích phát triển. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân nói trước báo giới trong một cuộc họp báo tại Bắc Kinh. Ngay sau khi CCTV phát sóng hình ảnh nói trên, trong một tuyên bố được đăng trên tài khoản WeChat của mình, Capvision khẳng định kiên quyết tuân thủ các quy tắc an ninh quốc gia của Trung Quốc và đi đầu trong việc đảm bảo tuân thủ các quy định của ngành tư vấn. CCTV không cho biết liệu chính quyền có áp dụng bất kỳ hình phạt nào đối với Capvision hay không. Tuy nhiên, Cơ quan An ninh Quốc gia cho biết trường hợp của doanh nghiệp này đã được xử lý theo quy định. Trong những tháng gần đây, Trung Quốc đã tiến hành kiểm soát các công ty tư vấn, cũng như thực hiện hạn chế tiếp cận thông tin của Trung Quốc đối với các doanh nghiệp nước ngoài, chẳng hạn như trường hợp của nhà cung cấp dữ liệu tài chính Win Information Code, làm dấy lên lo ngại trong giới kinh doanh tại nước này. Cùng lúc đó, Reuters cho biết lãnh đạo các quốc gia ASEAN hôm 9 tháng 5 đã đến thị trấn Labuan Bajo của Indonesia trước thềm hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 dự kiến diễn ra vào ngày 10 và 11 tháng 5. Các nhà lãnh đạo Campuchia, Lào, Đông Timor, Việt Nam, Malaysia, Philippines và Singapore đã đến bằng máy bay riêng và được đón tiếp bởi các quan chức Indonesia. Trong khi đó, quốc vương Brunei dự kiến sẽ có mặt vào sáng ngày 10 tháng 5. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha sẽ vắng mặt tại hội nghị thượng đỉnh lần này vì ông đang tham gia tái tranh cử. Indonesia, nước chủ tịch ASEAN năm 2023, sẽ tổ chức hội nghị thượng đỉnh thường niên của khối khu vực. Các nhà lãnh đạo các nước Đông Nam Á dự kiến sẽ thúc đẩy Myanmar thực hiện sự đồng thuận hòa bình mà nước này đã nhất trí 2 năm trước để giải quyết cuộc xung đột đang diễn ra. Trước đó, Tổng thống Indonesia Widodo hôm 8 tháng 5 đã lên án vụ tấn công ở Myanmar nhằm vào các quan chức ASEAN đang chuyển hàng viện trợ nhân đạo, đồng thời kêu gọi chấm dứt bạo lực ở quốc gia đang bị xung đột tàn phá này. Các tướng lĩnh của Myanmar đã bị cấm tham dự cuộc họp do thiếu tiến triển trong việc thực hiện một kế hoạch hòa bình của ASEAN. Theo Reuters, hàng chục người ủng hộ cựu Thủ tướng Imran Khan đã phong tỏa các tuyến đường ở Lahore vào ngày 9 tháng 5 sau khi ông Khan bị cơ quan chống tham nhũng của nước này bắt giữ, châm ngòi bùng nổ tình trạng hỗn loạn mới ở quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân này. Chia sẻ với Reuters, các nhân chứng còn cho biết những người biểu tình cũng chặn một tuyến đường lớn ở thành phố cảng Karachi. Đảng Pakistan Tehreek-e-Insaf (PTI) của ông Khan đã kêu gọi những người ủng hộ ông phong tỏa Pakistan. Cựu Thủ tướng Khan đã luôn đứng về phía các bạn, những người dân Pakistan, và giờ là lúc cần đứng lên vì ông ấy, đảng PTI viết trên Twitter. Ông Imran Khan, 70 tuổi, là một cựu cầu thủ cricket trở thành chính trị gia. Ông Khan bị phế truất hồi tháng 4 năm 2022 do không vượt qua cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm của Quốc hội và đang đối mặt hàng chục cáo buộc, trong đó có tham nhũng. Tháng 11 năm ngoái, cựu thủ tướng đã bị tấn công khi dẫn đầu một cuộc tuần hành về Islamabad để yêu cầu bầu cử sớm ở Pakistan. Vụ bắt giữ ông diễn ra vào thời điểm người dân Pakistan đang quay cuồng với cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ, với lạm phát cao kỷ lục và tăng trưởng yếu ớt trong bối cảnh tranh chấp với quân đội kéo dài đến năm 2021. Trước đó, nỗ lực vây bắt ông Khan tại nhà riêng ở Lahore cũng làm bùng nổ xung đột gay gắt giữa những người ủng hộ ông và nhân viên thực thi pháp luật tại Pakistan. Một số tin tức xã hội, lần đầu tiên bước xuống nước đối với bất kỳ đứa trẻ nào cũng đầy khó khăn, sợ hãi. Với trẻ em khiếm thính, trải nghiệm này còn hỗn loạn hơn. Tuy vậy, với rất nhiều sự cố gắng, kiên trì và sáng tạo, nhiều đứa trẻ ở Bolivia đã biết bơi trong mùa hè năm nay. Khi không thể lắng nghe lời hướng dẫn, cảm giác chuyển động dưới nước và nhìn thấy sóng nước dội lại có thể khiến trẻ em cảm thấy mất phương hướng. Hơn ai hết, cô giáo khiếm thính Olga Laura Salamanca hiểu rõ những thử thách, nhưng quyết tâm phá vỡ rào cản về ngôn ngữ. Từ tháng 3 năm nay, cô đã mở lớp dạy bơi đặc biệt ở thủ đô La Paz. Trong lớp học, những cử chỉ vung tay, vung chân thay thế cho sự hướng dẫn bằng lời nói, kết hợp với việc sử dụng ngôn ngữ ký hiệu. Bằng cách tăng cường biểu đạt thông qua cử chỉ, nét mặt, cô giáo hướng dẫn mỗi nhóm từ 10 đến 15 trẻ em khiếm thính tập đứng nước và sau đó là lướt đi nhẹ nhàng. Lớp học đặc biệt này hình thành từ trải nghiệm của cô Salamanca, mất đến 20 năm để người phụ nữ này học bơi vì không có huấn luyện viên nào biết cách giao tiếp với cô. Các bậc phụ huynh cảm thấy hạnh phúc với lớp học của cô Salamanca. Ông John Flores, bố của một cậu bé khiếm thính, cho biết, bơi lội là một thể thao toàn diện và giúp ích cho con tôi rất nhiều. Nó làm giảm căng thẳng. Tiếp theo là câu chuyện của thương nhân người Jordan, ông Abdullah Shakihar. Ông đã tiếp quản cơ nghiệp làm trang sức, truyền lại qua nhiều thế hệ của gia đình và sở hữu hàng loạt cửa hàng ở vương quốc Jordan. Tuy vậy, tầm nhìn của ông còn xa hơn thế. Ông Shakihar cho biết luôn nỗ lực để hiện đại hóa ngành kinh doanh của mình, đưa sản nghiệp của gia đình vươn đến thị trường quốc tế.
Dưới sự giám sát của ông, công ty đã có thể đăng ký bản quyền nhiều thiết kế trang sức ở Mỹ và các sản phẩm đang được bán ở nhiều quốc gia khắp thế giới, gồm Qatar, Kuwait và Hoa Kỳ. Mỗi năm, chúng tôi giới thiệu 10 mẫu mới. Cứ mỗi tháng, chúng tôi cố gắng ra mắt một mẫu mới, bởi khách hàng luôn yêu thích những thứ mới mẻ. Họ hy vọng có thể nhìn thấy các bộ sưu tập mới, những trang sức lạ mắt chưa từng có. Sản phẩm đang được săn đón gần đây là một dây chuyền rực rỡ hình con cáo. Một khách hàng cho biết cô quyết tâm phải tận mắt nhìn thấy mẫu trang sức này. Tôi đã thấy nhiều người nổi tiếng trên mạng đeo mẫu dây chuyền này, vì vậy quyết định tới đây để xem trực tiếp. Nó thật đẹp, nữ khách hàng tên Ablam Anshandin cho biết. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.